tình đạo Phật nếu chung nhau có mưa, đời đâu sanh tai khổ giấy đầy. Khổ nào cũng giải quyết ngay, như là ngọn gió thổi mây tan tành. Tình đạo Phật chúng sanh ráng tập, tuy khó làm nhưng rất hiệu linh. Nếu như được có Phật tình, bao nhiêu đau khổ người mình tan đi. Tình đạo Phật từ bi là gốc thương đời, nhưng chẳng bọc theo đời. Thương đời dịch rõ tâm hôi, không thương che thói đời rồi đọa thân. Tình đạo Phật độ dân là chủ, không vì tình của thú dục riêng. Thật là tình của siêu nhiên, dù lăn lóc mây chẳng nghiêng ngửa lòng. Tình đạo Phật chẳng tầm ý thế, thường chỉ dùng quyền để giải oan. Đôi khi như nhuộm trần gian, thật ra đó chỉ là mang áo màu. Tình đạo Phật trước sau tự chủ, dù cho đời quyến rũ mọi phương, không làm cho ý dấn dương, chỉ làm nung sức mở đường thoát ly. Tình đạo Phật chỉ quy về Phật, quy cho mình quy khắp nhân sanh. Bỏ thân mấy bận cung đành nguyện, không hề để quý mình theo mang. Tình đạo Phật thiết tha giải thoát, cho hồn linh cho xác thân trần, cho mình cho cả muôn dân. Ví dụ là phải gian trưng cách nào, tình đạo Phật về bao thiên hạ, dám hy sinh tất cả cuộc đời. Độ người đến phúc tắc hơi, tượng trưng tình ấy là đời Thích Ca. Tình đạo Phật có ta có chúng, mình biết đau người cũng biết đau, nên lòng hằng biết thương nhau, không gây tạo những điều nào bất nhân. Tình đạo Phật thọ ân lo đáp, làm phước không nơm nớp mong đền. Miễn là giúp kẻ được nên, miễn là ân nghĩa trả đền cho xong. Tình đạo Phật thật không dĩ kỷ, mà thường là chủ ý vị tha. Dám liều chết cứu người ta, bất kỳ người ấy ruột ra hay không. Tình đạo Phật chỉ mong giải khổ, muốn không ai còn chỗ gian lao. Dù người ấy ở cấp nào, cũng đồng an lạc như nhau một đàn. Tình đạo Phật là thương tất cả, bất luận người quen lạ cũng thương. Chỉ cho người việc thiện lương, không bao giờ tạo oán ương cho người. Tình đạo Phật vẫn vui vì nghĩa, ai nghi nan xoay sẽ chẳng buồn. Tu hành cứ tiến đến luôn, cho thân khổ hết cho cuồng nghiệp tiêu. Tình đạo Phật thương yêu khó sanh, bởi nó còn thêm thanh thoát trần. Ngoài điều hạnh phúc đương thân, còn lo giải thoát cho phần hồn linh. Tình đạo Phật quang minh vô tận, không như tình đời vẫn u minh. Mình tình lo cứu
sanh linh khác hơn tình khiến linh đến người đời. Tình đạo Phật như lời đã nguyện, cứu chúng sanh là chuyện trước tiên. Thì chúng vẫn giữ ý nguyện cứu thân đau khổ, cứu phiền não tâm. Tình đạo Phật không hâm dần năm, dẫu rằng trong làng sông văn minh vẫn là thương xót nhân sinh. Thấy ai cũng bị chết rình bên lưng, tình đạo Phật là chẳng cứu khổ, cứu chúng sanh đến chỗ tốt cùng. Luôn luôn có thì có chung, dù sanh chúng chẳng hiểu lòng từ bi. Tình đạo Phật chỉ vì tâm đạo, không vì trò hư ảo của đời. Nếu người tâm đạo không lơi, thì tình Phật chẳng hề rời người đâu. Tình đạo Phật không cầu dân giúp, giúp thiện tâm giúp bậc hiền gia, giúp người đây giúp người ta, giúp người vì muốn rộng ra giống từ. Tình đạo Phật chỉ ư tình ngộ, muốn cho người tìm lộ siêu sanh. Cõi đời là chốn đua tranh, nhưng hơn thua mấy cũng thành bụi trôi. Tình đạo Phật mong cho giấy nàng, nạn mình hay bất hạn người nào, nạn ai hay nạn về sau, cũng lo cứu cả dù bao công trình. Tình đạo Phật cứu mình cứu kẻ, cứu tự dân cứu lẽ sanh tồn. Xác hồn đều rất trọng tôn, tùy phương giúp cả hai tròn cần vui. Tình đạo Phật chẳng lùi việc phải, vui vẻ làm cả thải sự lành. Hoàn toàn nghĩ đến nhân sanh, không bao giờ thu lợi danh riêng mình. Tình đạo Phật là tình chung cả, chỉ gieo vui chẳng già gieo buồn. Với ai cùng muốn tốt luôn, dù người ấy có ghét thương thế nào. Tình đạo Phật tuy cao chẳng ngào, vì tình trong lý đạo đăng bình. Coi mình như cả nhân sinh giúp người, mà chẳng có tình gì riêng. Tình đạo Phật thiên liên vô tận, cổ như kim đều vẫn tinh anh. Đời lành thì nó cũng lành, đời hung dữ nó cũng tình thiện lương. Tình đạo Phật không cương giới đoàn, nhưng chỉ tình cứu độ mà thôi. Tình trong ý nghĩa tuyệt vời, khác hơn tình của người đời bận nhớ. Tình đạo Phật bao giờ cho mạng, nếu đời chưa hết đoạn đau thương. Người còn khổ nợ còn vương, cứu người cho đến sạch đường bi ai. Tình đạo Phật mỗi ngày mỗi thâm, thâm trong tâm hơn tâm dài ngoài. Mối tình càng thâm càng sai, sai nhiều muốn đổ trần ai thêm nhiều. Tình đạo Phật trong liêu tự có, nhưng ngoài phường phố nó cũng đầy. Với ai nó cũng thảo ngay, không bao giờ muốn cho ai mất lòng. Tình đạo Phật cảm thông tất cả,
nước cũng thấm mà đá cũng thấm, tùy duyên tùy cảnh tùy lâm, dùng nhiều phương tiện gieo trọng từ bi. Tình đạo Phật vốn quy chánh đạo, giúp chúng sanh hết đau điên đời, làm người hạnh phúc kiếp người, kiếp người khi mãn an vui Phật đây. Tình đạo Phật lâu dài vô tận, tình an vui không vấn âu sầu, bất kỳ kẻ ở nơi đâu có tình ấy được hết câu nào phiền. Tình đạo Phật chẳng nghiêng đâu cả, mà tình báo trùm qua địa cầu, không phân biệt chỗ nào đâu, khổ thì lo cứu bất câu sách màu. Tình đạo Phật phạm nào sanh được, dân cũng tình mà nước cũng tình, tình trong lợi ích chúng sinh, tình cho thiên hạ chẳng tình cho thân. Tình đạo Phật quy thần kinh mạch, vì tình siêu sự vật phàm phu, tình làm cho hết kẻ ngu, tình làm cho hết người tù tội thân. Tình đạo Phật tình chân lý thật, tình ở trong chánh giác xuất khai, nên từ xưa chỉ những nay khối tình ấy chẳng bị ai làm mờ. Tình đạo Phật chớ ngơ rất uồn, nhìn kỹ xem đường hướng thấy nào, nó không đề hạ người nào, mà là nó chỉ nâng cao mọi người. Tình đạo Phật hoa tươi khó sanh, đẹp hơn hoa thiện tâm hơn hoa, biết yêu nó hết đọa xa khác hơn, là thứ yêu quá tầm thương. Tình đạo Phật khá nương chớ bò, nương thì vui bỏ nó thì sầu, nếu người ở khắp quan cầu có tình đạo Phật thì đâu khốn nàng. Tình đạo Phật mở đàn sáng sủa, đọa được xíu còn khổ được vui, tình làm hòa hảo con người, không tình trong cảnh khiến đời hờn ghen. Tình đạo Phật như đèn sáng tỏ, ấm áp như lửa đỏ đêm đông, lửa vì ba tánh mà sống, đèn vì thiên hạ mà trong đêm ngày. Tình đạo Phật xưa nay vẫn mát, khiến người vui khiến tắt lửa lòng, héo xào khiến có trái bông tự sanh, khiến được khói dòng trầm lưng. Tình đạo Phật chưa từng bội nghĩa, ở với người giữ lẽ thị chung, độ thân đến lúc cuối cùng, độ hồn đến lúc thông dung Phật đài. Tình đạo Phật càng ngày càng rộng, thương giúp người bất luận bách nam, từ bi công việc chẳng nhàm, cứ khuyên đạo đức cứ làm hiền lương. Tình đạo Phật bình thường vẫn đậm, lúc nguy nàng càng thâm mạnh hơn, người sơn tình Phật chẳng sơn, đời càng đau khổ lòng nhân càng nhiều. Tình đạo Phật tình siêu tục lụy, trong đời mà không bị nhiễm đời, mạnh tình có khắp mọi nơi, khiến người giác ngộ khiến người an vui. Tình đạo Phật tuy người cảm hóa, dung hòa trong tất cả nhân sanh,
cho ai cũng được tốt lành, cho ai cũng được tinh thành Phật môn, tình đạo Phật vẫn tồn tại mày. Thời đại nào những loại cũng cần, nó làm hòa nhã muôn dân, nó làm sáng đẹp tinh thần người ta. Tình đạo Phật nếu mà biết được, sẽ thấy mình hạnh phúc vô cùng. Không đeo nghiệp lúc lâm chung, không gây tội lúc sống trong cõi đời. Tình đạo Phật những nơi nào có, nơi ấy dù nghèo khó cũng vui. Người nào cũng biết thương người, nhà nào cũng thấy tốt tươi thuận hòa. Tình đạo Phật không xa dân chúng, khổ cũng chia, vui cũng cùng chia. Thiên đường thì cũng cùng về, ví dụ địa ngục cũng kề bên nhau. Tình đạo Phật người mau có được, tức là mau khỏi cuộc đau sầu. Tình đời càng vững dương lâu, những điều thông khổ càng bâu kéo nhiều. Tình đạo Phật rầm yếu rầm đầu, yêu mọi người đổ khổ mọi người. Muốn cùng hưởng cảnh tốt tươi, muốn cùng khỏi kiếp con người trầm luân. Tình đạo Phật chẳng ngưng thiện sự, tại gia lành an tử cũng lành. Lời dân phước chung cứ hành, không hề quên cái chân tình từ bi. Tình đạo Phật chẳng gì mua được, đối với đời sau trước một niềm. Tình đời tìm cô tìm kim, nhưng tình đạo Phật chỉ tìm chúng sanh. Tình đạo Phật lời danh chẳng mến, dù lời danh dù quên thế nào. Từ xưa nay vẫn một màu, khôi tình ấy đặt chỗ nào cũng nguyên. Tình đạo Phật ý nguyện giữ vững, ở đời không làm bẩn người đời. Giúp đời cũng được thành thơi, sau khi thác mất như nơi sống con. Tình đạo Phật người non nước một, đông tây hòa nam bắc cùng chung. Thật lòng tương trở đến cùng, trở thân an lạc trở hồn siêu thân. Tình đạo Phật chỉ tăng chẳng giảm, còn người mê còn cảm quá luôn. Riêng mình lao ly chẳng buồn, chỉ buồn cảnh khổ vẫn vương người đời. Tình đạo Phật nếu thời nào thành, thời ấy người đức hạnh nhân từ. Nhà nhà lạc nghiệp an cư, ít người trộm cướp ít người bận nhớ. Tình đạo Phật lui mờ mỗi lúc, là mỗi tăng những phút khổ đau. Giữa người ít biết thương nhau, nhà gây rối mãi nước xào xáo luôn. Tình đạo Phật bắt nguồn từ thiền, phước lợi dân chẳng khiến hại dân. Cho nên đời cứu đời tân mối, tình đạo Phật rất cần sanh sôi. Tình đạo Phật tôi bồi đầy đủ, ơi mỗi người đều tự chủ được mình. Không làm mất tánh công minh, không làm hư hỏng tâm tình thiên liêng. Tình đạo Phật não phiền cõi mở, mình cùng người chung gỡ gút mây.
Nghiệp mê dông ác không gây, đã gây thì hối, chưa gây thì ngăn. Tình đạo Phật càng tăng càng phước, những tình đời càng buốt càng mê. Nếu người coi Phật muốn về, nên tăng tình đạo chứ mê tình đời. Tình đạo Phật người ơi chớ lạc, sang hèn vì cũng tạc ghi lầm. Cho tâm trần sớm được trong, cho đường trần sớm được thông Phật đai. Tình đạo Phật chớ hoài nghi nói, xem chân tình chớ ngó ngụy tình. Thật tình đạo Phật rất xinh, thật tình đạo Phật quang minh vô cùng. Tình đạo Phật đem dung hòa khắp, mơ những tâm tư thiên chấp đều không. Rất là bình đẳng chánh công, đại đồng ái hộ, đại đồng sự phân. Tình đạo Phật chữ nhân đặt trước, tìm cách tha hơn buộc tội người. Thấy ai quấy việc quấy lời, nên khuyên nên thứ, chẳng cười chẳng chê. Tình đạo Phật một bề đạo nghĩa, ai ghét chê mai mẹ mặt tình. Trọn lòng cứu giúp nhân sinh, giúp người mà chẳng tưởng mình giúp ai. Tình đạo Phật dồi mài chung thì, dân tâm hòa thiên lý cũng hòa. Nghiệp nơi mình chẳng sanh ra, tội cùng người khác cũng là hết đi. Tình đạo Phật chỉ duy thiện sự, hoàn cảnh nào cũng cứ làm lành. Lành minh lành cả nhân sanh, cảnh lành chỉ đến tâm tình lành luôn. Tình đạo Phật nếu muốn người có, không còn ai ở khó với ai. Đêm đêm cửa chẳng cần gai, người đầy vui vẻ, người đầy ấm no. Tình đạo Phật chúng lo tất cả, phước cùng chia tay quả cùng che. Giữ lạnh cùng báo nhau nghe, thật tình chẳng có màu mè ngoài môi. Tình đạo Phật người đời ít hiểu, khi hiểu rồi sẽ chiêu mến ngay. Bởi vì nó chẳng phụ ai, mà ai nó cũng giảng lai đổ điều. Tình đạo Phật thương yêu quán đại, vì đổ đời chẳng ngại gian nguy. Đổ đời với tánh từ bi, danh gì cũng chẳng lợi gì cũng không. Tình đạo Phật ước mong người có, để cuộc đời đây đó yên lành. Sớm làng hết kẻ lưu manh, nước nhà cũng chẳng còn sanh tai nạn. Tình đạo Phật chỉ mang phước huệ, quả hại không hề để cho ai. Thấy người khổ quyết cứu ngay, thấy người vui quyết giúp dài lâu vui. Tình đạo Phật muốn xuôi thuận cả, không muốn ai gây họa với ai. Giúp nhau vui sống lâu dài, giúp nhau cùng khỏi đọa đài trần gian. Tình đạo Phật mở đàn về Phật, cứu chúng sanh hết kiếp luân hồi. Nhưng mà cũng mở cuộc đời, cho người hạnh phúc, cho người tự do. Tình đạo Phật vui cho thiên hạ, thiên hạ cần sẵn dạ giúp cho. Bất kỳ công việc nhỏ to, lúc nào cũng tận tâm lo cho đời. Tình đạo Phật thương người là vốn, thương ấy đem hành động ra ngoài.
để cho ba tánh nhờ ngay, nhờ trong khi sống nhờ ngày chết đi. Tình đạo Phật không khi nào vui, cứu giúp đời thật mỗi từ tâm. Vì dầu đời có tưởng lầm cũng vui, chớ chẳng lấy làm trách ai. Tình đạo Phật liên dây ba tâm, khổ hay vui mọi cảnh không rời. Vui thì giúp mãi vui tươi, khổ thì giúp sớm mới được rời khổ đau. Tình đạo Phật thời nào cũng thiện, thiện tâm tư thiện đến hành vi. Quý người châu ngọc chẳng bì, kính yêu người chẳng hề khi rẻ người. Tình đạo Phật luôn vui cứu độ, cứu khổ thân độ khổ tâm hồn. Sống tôn mà thác cũng tôn, đối cùng những loại xác hồn đều thương. Tình đạo Phật theo đường Đức Phật, đưa chúng sanh đến mức tuyệt vời. Không còn mê lụy trong đời, cũng không còn tạo nghiệp nơi hầm trần. Tình đạo Phật muốn dân tỏ ngộ, sống như nhau cùng độ lẫn nhau. Không phân người cấp giai nào, cũng không luận đến nghèo giàu làm chi. Tình đạo Phật mê si pha trước, để cho người cùng được giác tâm. Hối đi những sự đã lầm, chừa đi những việc sắp làm lỗi sau. Tình đạo Phật người nào cũng độ, mê giải mê còn ngộ thêm tâm. Giác đời rõ ly có không, để cho thấu đáo cõi hồng là chi. Tình đạo Phật không ly kẻ thế, bởi thế gian còn hệ tự sanh. Và còn thiếu tánh hiện lành, cho nên đạo Phật khối tình còn to. Tình đạo Phật ai dò thấu đằng, biết khác hơn người đoán thưởng tình. Tình đây đại thiện đại minh, lo người hơn việc lo mình dư muôn. Tình đạo Phật luôn luôn bắt ai, thương đại đồng chẳng phải thương riêng. Muốn cho ai cũng bình yên, muốn cho ai cũng lương hiền như nhau. Tình đạo Phật cần lao gội rửa, sanh sống thanh bạch giữa cõi đời. Phấn người đối xử vẹn nơi, mà không để bị tình đời trói trăng. Tình đạo Phật rất năng độ chúng, từ thời xưa lâu cũng như nay. Độ không chừa bỏ một ai, dù là người đó ở giai cấp nào. Tình đạo Phật không bao giờ cạn, cổ kim luôn lay lắng ruộng đời. Thấm nhuận tất cả mọi nơi, khiến tươi đời sống, khiến vui tâm lòng. Tình đạo Phật từ trong bí nguyện, còn tình đời từ biển dục tâm. Tình đời càng dướng càng lầm, nhưng tình đạo Phật càng thâm càng màu. Tình đạo Phật có đâu phải dễ, có được rồi chớ để mất đi. Riêng mình cố gắng duy trì, đồng thời khuyến kẻ khác quy hướng công. Mà tình đạo Phật nên tung ra khắp, để giống mê không mọc thêm ra. Tình lòng tất cả người ta, biết đâu xiềng xích đâu là tự do. Tình đạo Phật muốn cho giải thoát,
giải thoát đường sống chết hẳn cần, nhất là giải thoát khổ thân cho mình cho kẻ hết cân đọa đài. Tình đạo Phật nay mai lo cả, ăn trái còn chừa qua đây mai. Biết lo thân sống hiện nay, mà còn lo đến ngày mai thân tàn. Tình đạo Phật thế gian không cảm, nhưng chẳng hề lãnh đạm với đời. Sẵn sàng giúp ích mọi nơi, giúp đời cho đến thở hơi cuối cùng. Mà tình đạo Phật biết dung thứ rộng, rộng dung nhưng chẳng phong tâm trần. Dung người do cái lòng nhân, dung người để cảm hóa thân tâm người. Tình đạo Phật rất vui việc nghĩa, cũng rất vui trao trẻ tánh lành. Nghĩa làm mà chẳng xưng danh, lành trao mà chẳng khoe mình chân tu. Tình đạo Phật cương nhu lương dùng, cương vị lành nhu cũng vị lành. Lành mình lành cá nhân sanh, lành trong tư tưởng lành hành động ra. Tình đạo Phật muốn nhà nước thành, muốn mọi người lành mạnh ấm no. Vì đời chẳng ngớt toan lo, lo đời nhưng chẳng hề cho lụy đời. Tình đạo Phật như lời Phật thuyết, nói từ bi làm việc từ bi. Cuộc đời có thảnh có suy, từ bi chẳng có biến gì chút nào. Tình đạo Phật chẳng nao lúc khổ, gặp buổi nghèo càng đổ nhiều hơn. Người ăn cơm chẳng thấy lần, tình nhà đạo Phật chẳng sờn từ bi. Tình đạo Phật dắt đi đến Phật, nửa chừng đường chẳng dứt dây ai. Dù rằng gặp lắm trong gai, dù rằng ngày tháng kéo dài bao lâu. Tình đạo Phật dành câu hải thầy, độ chúng sanh như kệ kinh truyền. Nếu nay độ chẳng mãn nguyện, cũng thề tái độ ngay liền mai sau. Tình đạo Phật trào nào cũng Phật, không trào nào tánh chất ra mang. Tình không tự ý người ta, chứ tình đạo Phật vẫn là bất di. Tình đạo Phật tuy ly thoát tục, nhưng mà không tiêu cực tinh thần. Thường lo tê thế độ dân, khỏi mê khổ kiếp khỏi luân chuyển đời. Tình đạo Phật khuyên người ráng có, được có rồi ráng mở rộng ra. Cho mình cho khắp người ta sống hòa, nhân loại thác hòa Phật tiên. Tình đạo Phật sâu duyên với Phật, nở thế gian lần dứt hết đi. Không gây những nghiệp mê si, cũng không tạo những sự gì trói trăng. Tình đạo Phật cố ngăn dục vọng, cố làm cho tâm đồng ra bình. Cố làm chủ được lòng mình, cố làm tan lớp vô minh lâu đời. Tình đạo Phật xét nơi mình trước, nhận thức rằng tội phước vô mình. Người ngoài chỉ để chứng minh, việc mình phải tự tin lấy lòng. Mà tình đạo Phật vốn không vọng ngoài, tự mình lo ngó lại nơi tâm. Tin rằng cái mối quyền thâm nội tầm, sẽ thấy ngoài tầm khó trong. Tình đạo Phật hội lầm với Phật, lầm với lầm hòa một không hai.
không đi ngược lối Như Lai. Niết bàn nhất định có ngày tới nơi, tình đạo Phật chẳng đời bổn nguyện. Nguyện độ mình độ đến mẹ cha, độ thân tộc độ người ta, quyết tu công đức dù là khổ lao. Tình đạo Phật ngày nào chưa toại, ngày ấy còn lưu lại hồng trần. Đưa người khỏi bến mê tân, dù cho lão ly xác thân thế nào. Tình đạo Phật chẳng nào việc khó, sự đáng làm gắn bó cho thành. Nhất là việc giúp nhân sanh, gian trưng mây cũng tiến hành không thôi. Tình đạo Phật còn đời còn nó, người nó không bao giờ bỏ nửa đời. Nếu đời chưa được thân thơi, nó càng tìm cách giúp đời nhiều hơn. Tình đạo Phật là chân tình nghĩa, chẳng khi nào bỏ kẻ thế gian. Thế gian gì có phụ phàng, nhưng tình đạo Phật một đàn yêu thương. Tình đạo Phật vui nhường cơm áo, vui nhìn qua việc bảo lời hung. Lúc nào cũng rất khoan dung, việc lành thì chẳng tiếc cùng một ai. Tình đạo Phật chỉ gây phước huệ cho mình và cho kẻ thế gian. Thà cam chịu sống cơ hàn, không ham những thứ giàu sang tội đời. Tình đạo Phật xét nơi tội phước, không làm càng theo dục tâm phàm. Vì rằng những việc muốn ham là nguyên nhân khiến người làm khổ đau. Tình đạo Phật lo sao giải kiếp, không muốn thêm nặng nghiệp hồng trần. Cho nên cố gắng tu thân, áo quyền quyết tranh lý chân quyết tìm. Tình đạo Phật một niềm tin Phật, tin Phật đã siêu thoát tự sanh. Tin mình có thể tu hành, tin muôn việc giữ hay lành tại tâm. Tình đạo Phật lối lầm tử xưa, học lấy gương Phật ở ngàn xưa. Thấy sai nay cải mai chừa, nghiệp phàm chẳng để dây dưa nhiều lần. Tình đạo Phật chẳng dừng bước đầu, tiến đến khi rút rau pháp màu. Tiếng trên hành động cao sâu, tiếng trên công việc giải bầu mê ly. Tình đạo Phật chẳng gì cản nổi, vượt qua muôn chướng ngại trên đời. Làm theo ý muốn siêu vời, làm cho chí nguyện độ người còn mê. Tình đạo Phật không hề thôi chi, dù đường còn vạn lý xa xôi. Cứ đi đến chỗ mới thôi, không dừng bước trước cuộc đời gian truân. Tình đạo Phật nắng phần đạo lý, đạo lý bao tâm trí đặt vào. Ý hành đường lối siêu cao, cho mê đời hết, cho sầu dân tan. Tình đạo Phật thế gian chẳng nhiệm, nhưng mà không phải im thế gian. Thường lo cứu khách chẳng hoàng, xây cho đời cánh bình an nô lành. Tình đạo Phật tự sanh dân Phật, sống niết bàn và phát niết bàn. An vui sống phát hai đàn, thế nên chẳng ngớt lo toan cho đời. Tình đạo Phật biết mới bỏ xác,
Nhưng hôm nay vẫn giúp người ta, đó là chủ nghĩa Thích Ca, đó là tâm niệm của nhà từ bi. Tình đạo Phật chuyện gì đáng bỏ, quyết bỏ xong chẳng có dẫn dàng. Còn điều chi đáng làm ra, quyết làm cho được dù là khó khăn. Tình đạo Phật luôn căn cứ đạo, việc ở ăn ngay thảo nhân từ. Giữa chân ly để suy tư, xem người lành dữ để cư xử mình. Tình đạo Phật tự tin trước hết, tin nên hư mọi việc tại tâm. Mỗi mình đạo Pháp cao thâm, tình mình có thể sẽ tầm kiếm ra. Tình đạo Phật bên tòa sen Phật, chẳng bao giờ để mất đức tin. Càng tin Phật đứng trước mình, càng noi theo những hành trình Phật xưa. Tình đạo Phật mến ưa Phật Pháp, mình đến không còn tạp niệm trần. Lời nào của Phật đã phân, tập trung tất cả tinh thần làm theo. Tình đạo Phật nghiệp đeo lo dứt, giống từ bi tận lực gieo ra. Học câu Bồ Tát mà ha, khổ mình và khổ người ta phá bằng. Tình đạo Phật trời trắng dám đò, chẳng bao giờ ghét bỏ người nào. Với ai cũng đối như nhau, với ai cũng sẵn sàng trao lời lành. Tình đạo Phật chẳng sanh việc ác, việc thiện lo tạo tác không ngừng. Không mưu việc thiện riêng thân, mà mưu việc thiện cả dân chúng nhờ. Tình đạo Phật không mơ quyền quy, chỉ ước mong đạo lý rộng bài. Nơi mình hết việc phạm sai, nơi người cũng chẳng còn ai lỗi lầm. Mà tình đạo Phật đạo tâm làm chồng, lấy đạo tâm để sống với đời. Nói làm suy xét càng nơi, tránh cho mình khỏi bị rơi đường tà. Tình đạo Phật lỗi qua biết hối, hối lỗi qua chừa lỗi sau này. Trừ ngay tưởng tà tay, làm ngay những việc rất hay rất lành. Tình đạo Phật thân tình đại chúng, khuyên lời lành cung ứng việc lành. Chỉ đường tình độ giảng sanh, ra tay giúp đỡ trong tình cảnh nguy. Tình đạo Phật chẳng khi kẻ khó, cũng không chê ai có lỗi lầm. Khó thì cố giúp khỏi lầm, lỗi lầm thì cố thức tâm cho người. Tình đạo Phật vui tươi hòa nhã, nhìn người bằng tất cả niềm thương. Sẵn sàng nhường việc đánh nhường vui cho những sự người đương thiết cần. Tình đạo Phật giả chân dạch rõ, không làm điều chẳng có phước duyên. Mình cùng người rất quan liên hậu lai, hoặc việc đương tiền có nhau. Tình đạo Phật đề cao lẽ chân, chân nói làm chân tánh tâm mình. Làm chân chánh để sống sinh, dù nghèo khổ cũng chẳng chênh trong lòng. Tình đạo Phật sống thông với Phật, không sống ngăn cách biệt cõi phàm. Sống đời đời chẳng chút tham, sống đời mà chỉ muốn ham đạo màu. Tình đạo Phật đến đâu cũng đào, việc chánh không ai bảo cũng làm. Làm mà danh vọng chẳng ham, vì người hơn việc gì tham cho mình.
tình đạo Phật hữu tình hữu độ, nhưng vô tình cũng cố gieo duyên. Độ người không có giới biên, nếu còn ai khổ còn nguyện độ cho. Tình đạo Phật lòng lo như Phật, lo tìm phương mở gốc mê đời, lo cho người sống thảnh thơi, lo cho người chết khỏi nơi luân hồi. Tình đạo Phật không thôi việc Phật, nếu đời còn trong giấc nam kha, tu là cứu độ người ta còn khổ thì là còn tu. Tình đạo Phật chẳng mù sự thế, trong đời mà không để nhìn đời, nhìn đời quá cuộc đầy vơi, vạch đường bất diệt cho người cùng đi. Tình đạo Phật không nghi nhân quả, tin chắc điều giải cả chẳng lầm. Dù sao cũng vẫn can tâm, những điều tội ác không làm cho ai. Tình đạo Phật chẳng sai lời Phật, Phật bảo lành thì quyết làm lành, làm lành chẳng quan tử sanh, lành cho đúng nghĩa tu hành Phật gia. Tình đạo Phật người ta muốn rõ, nên đi sâu vào đó mà xem. Sạch trong chẳng chút lúc lem, yêu đời thành thật và đem phúc đời. Tình đạo Phật cái thù người chẳng có, ân cho người điều đó có luôn. Ví dầu bị kẻ ghét buồn, cũng không vì đó mà buông tánh lành. Tình đạo Phật trọn tin lời Phật, nguyện tu thân và quyết độ người. Sự tu cao thượng tốt tươi, chính là ở chỗ đôi người độ ta. Tình đạo Phật đồng hòa các giới, giúp giới nào cũng hội Phật tâm. Giúp nhau đồng khỏi sai lầm, mà giúp nhau đồng tuyệt hết mầm khổ đau. Tình đạo Phật chỗ nào cũng sáng, sáng đời người sáng bổn tâm người. Đến đâu là đó vui tươi, khiến đời cùng giúp khiến đời cùng thương. Tình đạo Phật vô thường kiếp rõ, nên mau lo đâu đó vẹn tròn. Hẹn thầm với tấm lòng son, vừa là tu Phật vừa còn tu nhân. Tình đạo Phật nghiệp cần quyết gỡ, nợ không đeo chỉ mở mà thôi. Sợ đường sanh tử luân hồi, sợ câu quả báo của đời nay mai. Tình đạo Phật ngó ngay vào Phật, nói con đường siêu thoát Phật đi. Đi cho khỏi cảnh mê si, đi ra ngoài cái phạm vi hồng trần. Tình đạo Phật tự thân quyết độ, độ mình như chữ tổ ngàn xưa. Tìm nơi thoảng bát nhã đưa, đồng thời chỉ những người chưa biết đường. Tình đạo Phật yêu thương trong giác, không yêu thương trong các tánh mê. Vì đường chánh giác lập thầy, vì từ bi đạo mà để đầu nguyện. Tình đạo Phật vừa hiền vừa sang, không dữ không mù quáng tánh tình. Quyết làm chủ việc tự sinh, quyết làm chủ những điều mình làm ra. Tình đạo Phật quỷ ma chẳng sợ, và cũng không sợ kẻ ngoài đời. Nhưng mình chỉ sợ mình thôi, sợ lòng mình quỷ, sợ người mình hư. Tình đạo Phật Phật từ tâm phát, mê là phàm còn giác Như Lai. Tại mình chẳng phải tại ai, cho nên phải tự dồi mài lấy thân.
Tình đạo Phật tin rằng có Phật, Phật từ bi nhưng rất công bằng. Phật không thể độ hung hăng, muốn cho Phật độ phi năng làm hiền. Tình đạo Phật cố nhiên kính Phật, kính Phật là đại đức đại minh. Trong lòng vừa kính vừa tin, tin theo và gắn chí hành động theo. Tình đạo Phật Phật treo gương lớn, xoay đó mà rửa bẩn nhớ đời. Nếu ngày nào cũng nhớ xoay, tức là sẽ hết tánh hối đời mình. Tình đạo Phật không tính suôn sẻ, tin rồi là tìm lẽ thật hành. Tin sau khi nghĩ suy rành, tin chân lý không tin mê cuồng. Tình đạo Phật biết tuôn đời già, nhưng mà không bỏ cả người đời. Thấy đời sống gửi tất hơi, càng lo cứu giúp cho đời nhiều hơn. Tình đạo Phật thân trần tánh Phật, chung vì đời tâm đức hơn đời. Nghĩ điều tội phước nay mới, giúp người thì có hại người thì không. Tình đạo Phật trong lòng thường xét, xét lòng mình xét việc thế gian. Đời như mây tụ rồi tan, dình lòng chẳng để sanh đàn bất lương. Tình đạo Phật thẳng đường giác ngàn, lúc tiến hành bỏ mạng cũng vui. Không vì lao khổ mà lùi, không vì vật chất mà xuôi theo đời. Tình đạo Phật đổ người vì đau, chẳng đổ người vì gáo vì tiền. Vì mong giải thoát mà hiền, không vì danh lợi mà nguyện lo tu. Tình đạo Phật chẳng mù vẫn quang, mà chỉ làm người sáng vẫn mù. Dẫn cho người biết lối tu, dẫn cho người khỏi cảnh u mê đời. Tình đạo Phật lành lời lành sự, lành trong lòng căn cứ trước tiên. Trọn lành trọn sáng là nguyện, ý nguyện ấy vẫn gắn liền trong tâm. Tình đạo Phật tự tầm mới thấy, chớ luôn công nhờ cái người ngoài. Tự mình biết đắng biết cay, tự mình phải thấy bổn lai tâm mình. Tình đạo Phật lời kinh dịch lối, phải tìm trong tâm mới thấy ra. Những gì là Đức Phật Đà, những gì sanh chúng cũng là tại tâm. Tình đạo Phật lầm cầm chắc được, Phật cùng mình kẻ trước người sau. Quay đầu ngó lại thấy nhau trái, thì đã chín trái mau còn xanh. Tình đạo Phật để dành cho thế, không dành riêng cho kẻ siêu phàm. Được rồi đem giúp nữ nam, nhược bằng chưa được ráng làm cho ra. Tình đạo Phật tình ma khác hẳn, Phật thì chân ma chẳng phải chân. Nếu người thật muốn tu thân, tránh tìm ma mị lừa chân Phật tình. Tình đạo Phật tự mình phát khởi, phải thắng qua các mối tình đời. Lòng thương người rộng muôn nơi, giúp qua sông khổ giúp rời nghiệp mê. Tình đạo Phật đưa về tới Phật, tùy theo người dìu dắt khác nhau. Hoặc là tới trước tới sau, không hề bỏ một người nào lạc đi. Tình đạo Phật chỉ vì đại độ, độ khắp nơi không chỗ nào chừa. Đi đâu như hạn cho mưa, hữu tâm thì đổ chẳng chừa bỏ ai. Tình đạo Phật tự khai khai thế,
mở sống đời mở bể pháp tâm, sống không còn bị lỗi lầm tâm, không còn bị hãm cầm trong mê. Tình đạo Phật bỏ bê sao nở, xét kỹ đi rồi cố tạo nên. Sống câu nghĩa trả ân đền, sẽ không vô ích sống trên cõi đời. Tình đạo Phật mỗi người nhớ phát, tiến hành đường tự giác giác tha, khiến hồi tâm khắp người ta, người người tỏ ngộ, nhà nhà bình an. Tình đạo Phật luận bàn sao hết, ăn sâu nơi sống chết người đời. Người đời sống chết chưa thôi, thì tình đạo Phật chưa rời thế gian. Tình đạo Phật niết bàn là vốn, nhưng thế gian là chốn lập công. Ở trần nếu chẳng tốt lòng, mà niết bàn cực lạc chớ hồng sang qua. Tình đạo Phật muôn nhà ràng có, chớ nói xuống đừng ngó lơ làng. Ít nhiều cũng ráng làm ra, cho người thỏa dạ cho ta an lầm. Tình đạo Phật không tầm kẻ quấy, mà cũng không tự di bất minh. Biết răng biết sửa lấy mình, và là biết giác biết bình người ta. Tình đạo Phật tuy là tương rồng, nhưng mà không để phóng tâm trần. Thương trong tự chủ tinh thần, không hề để bị mê dần trong thương. Tình đạo Phật suy lượng trong huệ, nghĩ tưởng trong ngu trễ thì không. Lời danh có ám ảnh lòng, những trò dục lạc càng không thể lừa. Tình đạo Phật biết ngừa trước việc, biết ăn năn hối tiếc khi lầm. Bình tâm và biết thức tâm, việc làm chẳng rối lỗi lầm chẳng thêm. Tình đạo Phật đáng mềm mềm hẳn, đáng cứng thì cứng chẳng chi so. Cứng mềm đều được tự do, không do ngoại lực khiến cho cứng mềm. Tình đạo Phật ấm êm nhân loài, không giống như những thoái gây loạn. Mối tình đạo Phật càng lan, thì trong xã hội người càng vui tươi. Tình đạo Phật mỗi người ráng tập, mới tập cho lầm Phật pháp thuận thành. Bảo hành ác niệm hết sanh, cõi đời sáng suốt với tốt lành thấy ra. Tình đạo Phật lớn là lớn quả, lớn Phật tình để quá độ nhân. Nếu cầu đạo quả viên chân, thì tình đạo Phật phải cần mở to. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Tình đạo Phật nếu chung nhau có mưa, đời đâu sanh tai khổ giấy đầy. Khổ nào cũng giải quyết ngay, như là ngọn gió thổi mây tan tành. Tình đạo Phật chúng sanh ráng tập, tuy khó làm nhưng rất hiệu linh. Nếu như được có Phật tình, bao nhiêu đau khổ người mình tan đi. Tình đạo Phật từ bi là gốc, thương đời nhưng chẳng bọc theo đời. Thương đời dịch rõ tâm hôi, không thương che thói đời rồi đọa thân. Tình đạo Phật độ dân là chủ, không vì tình của thú dục riêng. Thật là tình của siêu nhiên, dù lăn lóc mây chẳng nghiêng ngửa lòng.
Tình đạo Phật chẳng tầm ý thế, thường chỉ dùng quyền để giải oan. Đôi khi như nhuộm trần gian, thật ra đó chỉ là mang áo màu. Tình đạo Phật trước sau tự chủ, dù cho đời quyến rũ mọi phương, không làm cho ý dấn dương, chỉ làm nung sức mở đường thoát ly. Tình đạo Phật chỉ quy về Phật, quy cho mình quy khắp nhân sanh. Bỏ thân mấy bận cung đành nguyện, không hề để quy mình theo mang. Tình đạo Phật thiết tha giải thoát, cho hồn linh cho xác thân trần, cho mình cho cả muôn dân, ví dụ là phải gian trưng cách nào. Tình đạo Phật về bao thiên hạ, dám hy sinh tất cả cuộc đời, độ người đến phúc tắc hơi, tượng trưng tình ấy là đời Thích Ca. Tình đạo Phật có ta có chúng, mình biết đau người cũng biết đau, nên lòng hằng biết thương nhau, không gây tạo những điều nào bất nhân. Tình đạo Phật thọ ân lo đáp, làm phước không nơm nớp mong đền, miễn là giúp kẻ được nên, miễn là ân nghĩa trả đền cho xong. Tình đạo Phật thật không dĩ kỷ, mà thường là chủ ý vị tha, dám liều chết cứu người ta, bất kỳ người ấy ruột ra hay không. Tình đạo Phật chỉ mong giải khổ, muốn không ai còn chỗ gian lao, dù người ấy ở cấp nào cũng đồng an lạc như nhau một đàn. Tình đạo Phật là thương tất cả, bất luận người quen lạ cũng thương, chỉ cho người việc thiện lương, không bao giờ tạo oán ương cho người. Tình đạo Phật vẫn vui vì nghĩa, ai nghi nan xoay sẽ chẳng buồn. Tu hành cứ tiến đến luôn, cho thân khổ hết cho cuồng nghiệp tiêu. Tình đạo Phật thương yêu khó sanh, bởi nó còn thêm thanh thoát trần. Ngoài điều hạnh phúc đương thân, còn lo giải thoát cho phần hồn linh. Tình đạo Phật quang minh vô tận, không như tình đời vẫn u minh. Mình tình lo cứu sanh linh, khác hơn tình khiến linh đến người đời. Tình đạo Phật như lời đã nguyện, cứu chúng sanh là chuyện trước tiên. Thì chúng vẫn giữ ý nguyện cứu thân đau khổ, cứu phiền não tâm. Tình đạo Phật không hâm vẫn nâm, dẫu rằng trong làng sông văn minh, vẫn là thương xót nhân sinh, thấy ai cũng bị chết rình bên lưng. Tình đạo Phật là chẳng cứu khổ, cứu chúng sanh đến chỗ tốt cùng. Luôn luôn có thị có chung, dù sanh chúng chẳng hiểu lòng từ bi. Tình đạo Phật chỉ vì tâm đạo, không vì trò hư ảo của đời.
Nếu người tâm đạo không lơi thì tình Phật chẳng hề rời người đâu. Tình đạo Phật không cầu dân giúp, giúp thiện tâm giúp bậc hiền gia, giúp người đây giúp người ta, giúp người vì muốn rộng ra giống từ. Tình đạo Phật chỉ ư tình ngộ, muốn cho người tìm lộ siêu sanh. Cõi đời là chốn đua tranh, nhưng hơn thua mấy cũng thành bụi trôi. Tình đạo Phật mong cho giấy nàng, nạn mình hay bất hạn người nào, nạn ai hay nạn về sau, cũng lo cứu cả dù bao công trình. Tình đạo Phật cứu mình cứu kẻ, cứu tự vong cứu lẽ sanh tồn, xác hồn đều rất trọng tôn. Tùy phương giúp cả hai tròn cảnh vui, tình đạo Phật chẳng lùi việc phải, vui vẻ làm cả thải sự lành. Hoàn toàn nghĩ đến nhân sanh, không bao giờ thu lợi danh riêng mình. Tình đạo Phật là tình chung cả, chỉ gieo vui chẳng già gieo buồn. Với ai cùng muốn tốt luôn, dù người ấy có ghét thương thế nào. Tình đạo Phật tuy cao chẳng ngào, vì tình trong lý đạo đăng bình. Coi mình như cả nhân sinh giúp người, mà chẳng có tình gì riêng. Tình đạo Phật thiên liêng vô tận, cổ như kim đều vẫn tinh anh. Đời lành thì nó cũng lành, đời hung dữ nó cũng tình thiện lương. Tình đạo Phật không cương giới đoàn, nhưng chỉ tình cứu độ mà thôi. Tình trong ý nghĩa tuyệt vời khác hơn tình của người đời bận nhớ. Tình đạo Phật bao giờ cho mạng, nếu đời chưa hết đoạn đau thương. Người còn khổ nợ còn vương, cứu người cho đến sạch đường bi ai. Tình đạo Phật mỗi ngày mỗi thâm, thâm trong tâm hơn tâm dài ngoài. Mối tình càng thâm càng sai, sai nhiều muốn đổ cần ai thêm nhiều. Tình đạo Phật trong liêu tự có, nhưng ngoài phường phố nó cũng đầy. Với ai nó cũng thảo ngay, không bao giờ muốn cho ai mất lòng. Tình đạo Phật cảm thông tất cả, nước cũng thông mà đá cũng thông. Tùy duyên tùy cảnh tùy lòng, dùng nhiều phương tiện gieo trọng từ bi. Tình đạo Phật vốn quy chánh đạo, giúp chúng sanh hết đau điên đời. Làm người hạnh phúc kiếp người, kiếp người khi mãn an vui Phật đai. Tình đạo Phật lâu dài vô tận, tình an vui không vấn âu sầu. Bất kỳ kẻ ở nơi đâu, có tình ấy được hết câu nào phiền. Tình đạo Phật chẳng nghiêng đâu cả, mà tình bao trùm qua địa cầu. Không phân biệt chỗ nào đâu, khổ thì lo cứu bất câu sách màu. Tình đạo Phật phạm nào sanh được, dân cũng tình mà nước cũng tình. Tình trong lợi ích chúng sinh, tình cho thiên hạ chẳng tình cho thân.
tình đạo Phật quy thần kinh mặc, vì tình siêu sự vật phàm phu. Tình làm cho hết kẻ ngu, tình làm cho hết người tù tội thân. Tình đạo Phật tình chân lý thật, tình ở trong chánh giác xuất khai, nên từ xưa chỉ những ngày khối tình ấy chẳng bị ai làm mờ. Tình đạo Phật chớ ngơ rất uồn, nhìn kỹ xem đường hướng thấy nào, nó không đề hạ người nào, mà là nó chỉ nâng cao mọi người. Tình đạo Phật hoa tươi khó xanh, đẹp hơn hoa thiện tâm hơn hoa. Biết yêu nó hết đọa xa khác hơn, là thứ yêu quá tầm thương. Tình đạo Phật khá nương chớ bò, nương thì vui bỏ nó thì sầu. Nếu người ở khắp quan cầu có tình đạo Phật thì đâu khốn nàng. Tình đạo Phật mở đàn sáng sủa, đọa được xíu còn khổ được vui. Tình làm hòa hảo con người, không tình trong cảnh khiến đời hờn ghen. Tình đạo Phật như đèn sáng tỏ, ấm áp như lửa đỏ đêm đông. Lửa vì ba tánh mà sống, đèn vì thiên hạ mà trong đêm ngày. Tình đạo Phật xưa nay vẫn mát, khiến người vui khiến tắt lửa lầm. Héo xào khiến có trái bông tự sanh, khiến được khói dòng trầm lưng. Tình đạo Phật chưa từng bội nghĩa, ở với người giữ lẽ thị chung. Độ thân đến lúc cuối cùng, độ hồn đến lúc thông dung Phật đài. Tình đạo Phật càng ngày càng rộng, thương giúp người bất luận bách nam. Từ bi công việc chẳng nhàm, cứ khuyên đạo đức cứ làm hiền lương. Tình đạo Phật bình thường vẫn đầm, lúc nguy nàng càng thâm mạnh hơn. Người sơn tình Phật chẳng sơn, đời càng đau khổ lòng nhân càng nhiều. Tình đạo Phật tình siêu tục lụy, trong đời mà không bị nhiễm đời. Mạnh tình có khắp mọi nơi, khiến người giác ngộ khiến người an vui. Tình đạo Phật tùy người cảm hóa, dung hòa trong tất cả nhân sanh. Cho ai cũng được tốt lành, cho ai cũng được tinh thành Phật môn. Tình đạo Phật vẫn tồn tại mày, thời đại nào những loại cũng cần. Nó làm hòa nhã muôn dân, nó làm sáng đẹp tinh thần người ta. Tình đạo Phật nếu mà biết được, sẽ thấy mình hạnh phúc vô cùng. Không đeo nghiệp lúc lâm chung, không gây tội lúc sống trong cõi đời. Tình đạo Phật những nơi nào có, nơi ấy dù nghèo khó cũng vui. Người nào cũng biết thương người, nhà nào cũng thấy tốt tươi thuận hòa. Tình đạo Phật không xa dân chúng, khổ cùng chia, vui cùng cùng chia. Thiên đường thì cũng cùng về, ví dụ địa ngục cũng kề bên nhau. Tình đạo Phật người mau có được,
tức là mau khỏi cuộc đau sầu, tình đời càng vẫn dương lâu. Những điều thống khổ càng bâu kéo nhiều, tình đạo Phật rầm yếu rầm đầu. Yêu mọi người độ khổ mọi người, muốn cùng hưởng cảnh tốt tươi, muốn cùng khỏi kiếp con người trầm luân. Tình đạo Phật chẳng ngưng thiện sự, tại gia lành nam tử cũng lành. Lợi dân phước chung cứ hành, không hề quên cái chân tình từ bi. Tình đạo Phật chẳng gì mua được, đối với đời sau trước một niềm. Tình đời tìm cô tìm kim, nhưng tình đạo Phật chỉ tìm chúng sanh. Tình đạo Phật lợi danh chẳng mến, dù lợi danh dù quên thế nào, từ xưa nay vẫn một màu khôi. Tình ấy đặt chỗ nào cũng nguyên, tình đạo Phật ý nguyện giữ vững. Ở đời không làm bẩn người đời, giúp đời cũng được thành thơi. Sau khi thác mất như nơi sống con, tình đạo Phật người non nước một. Đông Tây Hòa Nam Bắc cùng chung, thật lòng tương trở đến cùng. Trở thân an lạc trở hồn siêu thân, tình đạo Phật chỉ tăng chẳng giảm. Còn người mê còn cảm quá luôn, riêng mình lao ly chẳng buồn. Chỉ buồn cảnh khổ vẫn vương người đời, tình đạo Phật nếu thời nào thành. Thời ấy người đức hạnh nhân từ, nhà nhà